Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một mảng dữ liệu khổng lồ, lên tới hàng trăm ngàn, thậm chí hàng triệu phần tử. Nhiệm vụ của bạn nghe có vẻ cực kỳ đơn giản như sau. Đó là tính tổng các phần tử nằm trong một khoảng từ vị trí L đến vị trí giờ bất kỳ. Cách tư duy tự nhiên nhất là gì? Đó là một vòng lặp for. Bạn cho con trỏ chạy từ L, quét dần qua phải, cộng dồn từng giá trị cho đến khi chạm tới R. Quá dễ đúng không? Đúng, nó dễ. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu hệ thống không chỉ yêu cầu bạn tính một lần, mà là 100.000 lần liên tục? Và tồi tệ hơn, dữ liệu trong mảng không hề đứng yên, chúng liên tục bị thay đổi, cập nhật từng giây. Với cách duyệt tuần tự truyền thống, chương trình của bạn chắc chắn sẽ sụp đổ, màn hình sẽ báo lỗi quá thời gian thực thi. Khoảng cách giữa một lập trình viên bình thường và một kỹ sư thuật toán đỉnh cao nằm ở cách giải quyết điểm nghẽn này. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bẻ khóa một trong những cấu trúc dữ liệu tối ưu và mạnh mẽ nhất từng được tạo ra. Đó là Segment Tree, là vũ khí tối thượng thống trị mọi bài toán truy vấn khoảng. Để hiểu tại sao chúng ta thực sự cần đến Segment Tree, trước tiên hãy nhìn vào cách giải quyết dễ thấy nhất mà bất kỳ ai mới học lập trình cũng sẽ nghĩ đến. Đó là duyệt tuần tự bằng vòng lặp. Giả sử hệ thống yêu cầu tính tổng từ vị trí L đến vị trí R. Vòng lặp for bắt đầu khởi động. Con trỏ nhảy từng bước một, nhặt từng giá trị trong mảng và cộng dồn lại. Quá trình này tiêu tốn thời gian tuyến tính, hay trong ngôn ngữ của độ phức tạp thuật toán, nó là OR. Nếu mảng có 1 triệu phần tử và khoảng truy vấn trải dài từ đầu đến cuối, máy tính phải thực hiện đúng 1 triệu phép tính tuần tự. Giờ thì hãy tưởng tượng có 100.000 người dùng cùng lúc gửi yêu cầu truy vấn trên hệ thống. Thuật toán OR đột nhiên biến thành O quy nhân N, tạo ra hàng chục tỷ phép tính khổng lồ, bóp nghẹt hoàn toàn CPU. Chiếc đồng hồ đo hiệu năng chạm đáy. Cách tiếp cận này chính thức gục ngã trước áp lực của những hệ thống dữ liệu lớn và liên tục biến đổi. Nhận ra sự yếu kém của việc duyệt tuần tự, nhiều lập trình viên tìm đến một giải pháp tinh tế hơn, đó là mảng cộng dồn, hay còn gọi là prefixal. Ý tưởng ở đây là gì nhỉ? Đó là thay vì tính lại từ đầu mỗi lần truy vấn, chúng ta sẽ tính trước tổng từ vị trí số 0 đến mọi vị trí trong mảng và lưu nó lại. Lúc này, phép thuật thực sự xảy ra. Khi hệ thống yêu cầu tính tổng từ L đến giờ, ta chỉ cần lấy tổng cộng dồn tại giờ trừ đi tổng cộng dồn tại điểm ngay trước L. Một phép trừ duy nhất, thời gian thực thi giảm từ ON xuống mức tối thiểu tuyệt đối, độ phức tạp O1. Truy vấn diễn ra ngay lập tức nhanh như chớp mắt. Hệ thống có vẻ như đã được cứu. Nhưng khoan đã, đời không như mơ đâu, và dữ liệu thực tế thì không bao giờ đứng yên. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu một phần tử gốc ở đầu mảng bất ngờ thay đổi giá trị? Ngay khoảnh khắc giá trị gốc bị cập nhật, một hiệu ứng domino thảm họa bắt đầu. Vì các phần tử trong mảng prefixal được xây dựng dựa trên sự cộng dồn liên tiếp, sự thay đổi của một phần tử sẽ làm sai lệch toàn bộ kết quả của các phần tử phía sau nó. Mảng cộng dồn vỡ vụn để sửa chữa, hệ thống buộc phải tính toán lại toàn bộ phần mảng bị ảnh hưởng. Tốc độ update lúc này lại quay về ON chậm chạp. Prefixal hóa ra chỉ là một ảo ảnh. Nó hy sinh hoàn toàn khả năng cập nhật dữ liệu linh hoạt để đổi lấy tốc độ truy vấn. Bài toán của chúng ta dường như lại đi vào ngõ cụt. Chúng ta đang bị kẹt giữa hai thái cực, đó là duyệt tuần tự thì truy vấn quá chậm, còn prefixal thì cập nhật lại là một thảm họa. Cả hai cách này đều có chung một điểm yếu chí mạng, đó là chúng nhìn nhận mảng dữ liệu theo một đường thẳng tuyến tính. Để phá vỡ giới hạn này, chúng ta cần một tư duy đột phá. Đừng nhìn mảng như những phần tử rời rạc nối đuôi nhau nữa. Hãy tưởng tượng toàn bộ mảng là một khối thống nhất. Bây giờ, nếu ta lấy khối dữ liệu khổng lồ này, chặt nó ra làm hai nửa bằng nhau thì sao? Rồi tiếp tục chặt mỗi nửa đó ra làm hai nữa. Liên tục lặp lại quá trình này cho đến khi khối dữ liệu bị xé nhỏ thành từng phần tử đơn lẻ thì sao? Những gì bạn đang thấy chính là trái tim của khoa học máy tính, là tư duy chưa để trị. Thay vì phải chạy từ đầu đến cuối mảng, hay quản lý một chuỗi cộng dồn dính liền nhau, chúng ta sẽ quản lý dữ liệu theo từng đoạn độc lập. Một đoạn lớn sẽ được tạo thành từ hai đoạn nhỏ hơn. Chào mừng các bạn đến với bản chất cốt lõi của Segment Tree. Thay vì bắt đầu từ đỉnh, chúng ta sẽ xây dựng cấu trúc này từ dưới lên trên. Hãy coi mỗi phần tử đơn lẻ của mảng gốc, giờ đây là một chiếc lá nằm ở tầng thấp nhất của cây. Quy luật kết nối cực kỳ đơn giản, đó là cứ hai nốt lá đứng cạnh nhau, chúng sẽ bắt tay để tạo ra một nốt cha ở tầng ngay phía trên. Giá trị của nốt cha này chính là tổng của hai nốt con cộng lại. Cụ thể, nó đại diện cho tổng của đoạn gồm hai phần tử đó. Quá trình này tiếp tục thăng hoa, hai nốt cha lại tiếp tục gộp lại thành một nốt ở tầng cao hơn, mang giá trị tổng của cả 4 phần tử bên dưới. Cứ thế, cây được đan kết ngược lên trên, vươn cao cho đến khi chúng ta chạm đến đỉnh duy nhất là nốt gốc. Nhìn vào nốt gốc này, bạn có thấy gì không?
Nó chính là điểm hội tụ đại diện cho toàn bộ mảng ban đầu, và giá trị của nó là tổng của tất cả các phần tử. Bằng kiến trúc này, mỗi nốt trên cây đều lưu trữ sẵn tổng của một khoảng nhất định, một cấu trúc dữ liệu hoàn mỹ đã thành hình. Nhìn vào cấu trúc cây đồ sộ này, một câu hỏi lớn được đặt ra là làm thế nào để lưu trữ nó vào bộ nhớ RAM của máy tính đây? Nếu sử dụng các object và con trỏ liên kết với nhau, hệ thống sẽ bị phân mảnh bộ nhớ và tốn kém tài nguyên một cách không cần thiết. Nhưng khoa học máy tính luôn có những cú twist khá hay. Chúng ta hoàn toàn có thể ép phẳng cái cây không gian hai chiều này xuống một mảng một chiều duy nhất, chỉ bằng một công thức toán học. Giờ nha, hãy cấp cho nốt gốc vị trí đầu tiên, tức là index số 1 trong mảng. Quy luật bắt đầu từ đây. Với bất kỳ một nốt nào đang đứng ở vị trí Y, đứa con bên trái của nó sẽ nằm ở vị trí 2 nhân Y, và đứa con bên phải của nó chắc chắn sẽ nằm ở vị trí 2 nhân Y cộng 1. Bạn thử nhìn xem, gốc ở vị trí 1, con trái bay vào vị trí số 2, con phải bay vào vị trí số 3. Tiếp tục, con trái của vị trí số 2 sẽ bay vào vị trí số 4, con phải bay vào số 5. Nhờ hệ thức toán học tuyệt đẹp này, chúng ta loại bỏ hoàn toàn sự tồn tại của con trỏ. Máy tính có thể duyệt từ nốt cha xuống nốt con, hoặc đi ngược từ con lên cha chỉ bằng phép nhân chia số học cơ bản. Thật sự là một thiết kế có tốc độ truy xuất cực nhanh và thân thiện tuyệt đối với CPU card. Quay lại với bài toán hóc búa đã từng đánh gục mảng cộng dồn prefixum, đó là cập nhật dữ liệu. Khi một phần tử gốc bất ngờ thay đổi giá trị, điều kỳ diệu gì sẽ xảy ra trên segment tree? Bạn hãy quan sát kỹ chiếc lá này. Khi giá trị của nó biến đổi, nó hoàn toàn không gây ra hiệu ứng domino phá hủy toàn bộ dữ liệu cấu trúc như prefixum. Thay vào đó, nó chỉ lặng lẽ báo cáo sự thay đổi cho một người duy nhất, đó là nốt cha trực tiếp của nó. Nốt cha sau khi tính toán lại kết quả, tiếp tục báo cáo lên nốt ông nội. Cứ thế, sự cập nhật truyền ngược lên trên theo một nhánh duy nhất, xuyên qua các tầng của cây cho đến khi chạm đến đỉnh gốc. Hãy nhìn xem, trong khi nhánh cập nhật rực sáng, toàn bộ các phần còn lại của cái cây vẫn nằm chìm trong bóng tối. Chúng hoàn toàn không bị ảnh hưởng, và hệ thống không mất dù chỉ một chu kỳ CPU nào để tính toán lại chúng. Quãng đường mà sự thay đổi này phải di chuyển chính xác bằng chiều cao của cái cây. Và trong toán học, chiều cao của một cây nhị phân tỷ lệ thuận với logarit cơ số 2 của n. Điều đó có nghĩa là độ phức tạp cập nhật từ O n thảm họa nay đã được nén xuống chỉ còn O log n. Một tốc độ nhanh tựa vận tốc ánh sáng, bất chấp việc mảng dữ liệu của bạn có lên tới hàng tỷ phần tử. Chúng ta đã thấy segment tree cập nhật thần tốc như thế nào, nhưng sức mạnh thực sự của nó nằm ở phép truy vấn khoảng, đó là range query. Làm sao để tính tổng từ L đến giờ chỉ trong O log n? Bí mật nằm ở một cơ chế đệ quy như sau. Bên phải màn hình là đoạn mã của hàm truy vấn, bên trái là cây segment tree. Khi yêu cầu truy vấn được gửi đến, thuật toán luôn bắt đầu từ trên đỉnh cao nhất là nốt gốc và bắt đầu đi xuống. Tại bất kỳ nốt nào nó đi qua sẽ luôn có 3 kịch bản xảy ra, tương ứng với 3 màu sắc. Trường hợp thứ nhất, màu đỏ khoảng dữ liệu mà nốt này quản lý nằm hoàn toàn bên ngoài khoảng L và giờ mà chúng ta đang tìm kiếm. Nó vô giá trị, hàm lập tức trả về 0 và ngắt đệ quy tại nhánh này, không tốn thêm thời gian đi xuống dưới. Trường hợp thứ hai, màu xanh khoảng của nốt nằm trọn vẹn bên trong khoảng L và giờ. Tuyệt vời! Thuật toán lấy ngay giá trị của nốt này làm kết quả mà không cần thắc mắc hay đi sâu thêm nữa. Việc chốt đơn sớm ở các nốt trên cao chính là chìa khóa giúp bỏ qua hàng triệu phép tính thừa bên dưới. Trường hợp thứ ba, màu vàng khoảng của nốt chỉ giao nhau một phần với L và giờ. Bị kẹt ở giữa, nốt này buộc phải chẻ đôi, gọi đệ quy xuống hai đứa con bên trái và bên phải để tiếp tục sàng lọc. Sự kết hợp hoàn hảo của 3 điều kiện này giúp thuật toán như một con dao mổ sắc bén, gọt bỏ mọi nhánh thừa, chỉ nhận đúng những mảnh ghép cần thiết để ghép thành kết quả cuối cùng. Tốc độ mạnh mẽ và chính xác tuyệt đối. Để thấy rõ sự vĩ đại của segment tree, hãy đặt nó lên bàn cân cùng với những đối thủ của mình. Đầu tiên là cách làm ngây thơ, đó là duyệt tuần tự. Bộ nhớ tiêu tốn ON, cập nhật cực nhanh chỉ O1 vì chỉ cần đổi giá trị tại một vị trí. Nhưng truy vấn lại chậm chạp ở mức ON. Cái này giỏi chịu đòn nhưng phản xạ quá kém. Tiếp theo là mảng cộng dồn, prefixum. Bộ nhớ vẫn là ON truy vấn nhanh như chớp O1. Nhưng điểm yếu chí mạng lộ ra khi cập nhật, đó là nó phải tính lại toàn bộ mảng, trượt dài xuống đáy với ON. Cái này né đòn giỏi, nhưng hễ bị đánh trúng là gục ngã. Và cuối cùng, nhà vô địch của chúng ta segment tree, mặc dù phải đánh đổi một chút không gian bộ nhớ lên mức 4N, nhưng bù lại, nó thiết lập một sự cân bằng hoàn hảo. Cả thao tác cập nhật lẫn truy vấn đều bị ép xuống giới hạn tuyệt đối O log n. Không một điểm yếu chết người, không một nút thắt cổ trai. Với O log n, dù dữ liệu của bạn có bùng nổ lên 1 tỷ phần tử,
Số phép tính mà hệ thống phải thực hiện cho mỗi thao tác cũng chỉ dừng lại ở con số khoảng 30. Segment tree không chỉ là một thuật toán, nó là sự chiến thắng của tư duy thiết kế trước giới hạn vật lý của máy tính. Chúng ta đã chiến thắng rực rỡ với bài toán cập nhật một phần tử, nhưng thực tế luôn khắc nghiệt hơn. Điều gì sẽ xảy ra nếu hệ thống yêu cầu rằng hãy cộng thêm 5 vào tất cả các phần tử từ vị trí L đến vị trí R? Nếu dùng cấu trúc segment tree hiện tại để cập nhật thủ công từng phần tử một trong khoảng đó, độ phức tạp sẽ bị đội lên mức unlock. Điều này thậm chí còn tồi tệ hơn cả cách duyệt tuần tự ban đầu luôn cơ. Một lần nữa, hệ thống của chúng ta lại đứng trước nguy cơ sụp đổ nếu khoảng cập nhật quá lớn. Để vượt qua giới hạn này, khoa học máy tính áp dụng một triết lý vô cùng đời thường, đó là sự lười biếng thông minh. Kỹ thuật lazy propagation, lan truyền lười biếng chính thức ra đời. Cùng với cây segment tree gốc, chúng ta xây dựng thêm một cấu trúc bóng tối song song, gọi là mảng lazy. Mảng này đóng vai trò như một cuốn sổ ghi nợ. Khi một khoảng lớn dữ liệu cần được cập nhật, thay vì cặm cụi chạy xuống tận cùng các nốt lá để thay đổi từng giá trị, thuật toán chỉ dừng lại ở nốt cha bao trùm khoảng đó, cập nhật tổng và ghi vào cuốn sổ lazy một khoản nợ. Các con bên dưới đang nợ một phép tính cộng 5. Quá trình cập nhật dừng lại ngay lập tức. Những đứa con bên dưới hoàn toàn không biết mình bị thay đổi cho đến khi hệ thống thực sự cần truy vấn trực tiếp đến chúng. Lúc đó khoản nợ mới được thanh toán và đẩy xuống tầng dưới bằng cách trì hoãn công việc đến phút chót. Lazy propagation một lần nữa bẻ cong giới hạn vật lý, đưa tốc độ cập nhật khoảng về lại đỉnh cao unlock. Đến đây, có thể nhiều bạn sẽ nghĩ là segment tree thật tuyệt vời, nhưng chắc nó chỉ dùng để vượt qua các bài phỏng vấn thuật toán khắc nghiệt trên LeetCode hay dành cho các kỳ thi Olympic tin học. Nhưng chưa đủ, vì trong thế giới kỹ thuật phần mềm thực tế, tư duy quản lý theo đoạn của segment tree là bệ phóng cho những hệ thống khổng lồ. Hãy nhìn vào lõi của các hệ thống cơ sở dữ liệu, đặc biệt là Time Series Database, cơ sở dữ liệu chuỗi thời gian. Khi bạn mở biểu đồ chứng khoán và yêu cầu hệ thống tính toán mức giá trần, giá sàn hoặc biến động tổng thể từ ngày này sang ngày khác, các biến thể của segment tree đang âm thầm hoạt động. Chúng chia nhỏ dòng thời gian, quét qua hàng tỷ bản ghi và trả về kết quả ngay lập tức thay vì bắt máy chủ duyệt tuần tự từng dòng. Trong lĩnh vực đồ họa máy tính và thiết kế game, khi kết hợp với thuật toán Swiftline, segment tree giúp hệ thống phát hiện va chạm giữa hàng ngàn vật thể đang chuyển động cùng lúc trên màn hình, duy trì tốc độ 60 khung hình trên giây mượt mà không làm CPU của bạn bốc cháy. Segment tree không chỉ là những dòng code khô khan để thi thố. Nó thực sự là nghệ thuật tối ưu hóa không gian và thời gian trong thế giới máy tính. Segment tree không chỉ là một thuật toán, nó là minh chứng cho thấy là khi đối mặt với những giới hạn vật lý của dữ liệu khổng lồ, tư duy thiết kế và cấu trúc toán học của con người luôn có cách để bẻ cong không gian và thời gian. Cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn đồng hành cùng học giải thuật cùng HBN trong suốt hành trình tìm hiểu cấu trúc dữ liệu tuyệt đẹp này. Nếu video này giúp bạn mở khóa được những tư duy lập trình mới, tiết kiệm hàng chục giờ đồng hồ tự mò mẫm, thì đừng ngần ngại để lại một nút đăng ký nha, và hãy nhấn vào quả chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.